Chào mừng bạn đã quay trở lại với kênh Nhân Tâm Audio. Trong câu chuyện trước, chúng ta đã thấy thượng ốc trừ thê được dùng để dồn đối thủ vào chân tường. Nhưng mưu kế này còn có một biến thể thâm sâu hơn, tự mình bước lên mái nhà hiểm nguy, rồi trình bày một lý lẽ khiến đối phương không thể không rút thang, tự nguyện để ta ở lại nơi đó vì tin rằng điều ấy có lợi cho họ. Đây chính là nghệ thuật mà danh tướng Nguyễn Hoàng đã sử dụng để thoát khỏi bàn tay của Trịnh Kiểm, mở ra một chương mới cho lịch sử dân tộc. Bối cảnh lúc bấy giờ vô cùng nhiễu nhương. Dù nhà Lê đã được tái lập, nhưng quyền lực thực sự nằm trong tay Trịnh Kiểm. Lo sợ bị mưu hại như anh trai mình là Nguyễn Uông, Nguyễn Hoàng biết mình là cái gai tiếp theo trong mắt Trịnh Kiểm. Ông bí mật tìm đến trạng trình Nguyễn Bỉnh Khiêm và nhận được lời khuyên bất hủ: Hoành Sơn nhất đái, vạn đại dung thân. Hiểu được thâm ý, Nguyễn Hoàng bắt đầu ván cờ của mình. Ông không bỏ trốn, mà chủ động lên nhà bằng cách nhờ chị gái là Ngọc Bảo, vợ của Trịnh Kiểm, để trình một thỉnh cầu. Lý lẽ của ông vô cùng khôn khéo. Phía Nam, thuận hóa đất đai cằn cỗi, quân Chiêm Thành thường xuyên quấy nhiễu. Thần đệ tải hèn, nguyện xin vào trấn thủ nơi biên ải đó để giữ yên bờ cõi cho triều đình. Lời thỉnh cầu này đã dồn Trịnh Kiểm vào một thế không thể chối từ. Nếu từ chối, chẳng khác nào ông thừa nhận mình không lo cho an nguy xã tắc, và tệ hơn là thừa nhận mình sợ hãi một người em vợ. Còn nếu đồng ý, ông vừa loại được một đối thủ khỏi kinh thành, vừa đẩy được người đó đến nơi khỉ ho cò gáy, hiểm nguy trùng trùng. Trịnh Kiểm đã bị đặt lên mái nhà của sự tính toán, và lựa chọn duy nhất có lợi cho ông ta lúc đó chính là gật đầu đồng ý. Bằng cách tự biến mình thành con tốt thí trong mắt đối thủ, Nguyễn Hoàng đã thoát khỏi hiểm cảnh, vào Nam gây dựng cơ đồ, đặt nền móng cho các chúa Nguyễn về sau. Đôi khi, lùi một bước hay tự đặt mình vào thế khó lại chính là cách khôn ngoan nhất để tiến những bước xa hơn. Bạn nghĩ sao về nước cờ đầy mưu trí này của Nguyễn Hoàng? Hãy để lại bình luận của mình nhé! Nếu bạn thấy hay và muốn nghe tiếp, bạn có thể đăng ký kênh và xem trên Nhân Tâm Audio.